Xin chào, chào mừng các bạn đến với PAG Center và mình là Wally. Video này, chúng ta sẽ tiếp tục nói về các chiêu thức mới được giới thiệu trong Pokemon Legends Arceus. Ngoài việc tổng hợp, mình sẽ có chút nhận xét xem khi các chiêu thức đó được mang lên core game thì sẽ như thế nào nhé. Vậy nên, sẽ không thể nào tránh được một số ý kiến mang tính cá nhân. Hy vọng các bạn sẽ cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Hệ được ưu ái bổ sung nhiều chiêu thức nhất thông qua Pokemon Legends Arceus là hệ siêu linh với tổng số 5 move mới tinh. Đầu tiên là Sai-Shield Bash, chiêu thức độc quyền của gia đình nhà Stantler. Và sau khi sử dụng chiêu thức này 20 lần ở phong cách Edgeo thì Stantler sẽ tiến hóa thành Wardeer, một Pokemon cũng mới được giới thiệu thông qua POA. Thêm nữa, sau 8 thế hệ, Sai-Shield Bash cũng chính là chiêu thức tấn công vật lý độc quyền đầu tiên của hệ siêu linh nếu không tính G-Max Move và Z-Move. Với sức mạnh căn bản 70 và độ chính xác 90%, ngay cả khi được sử dụng ở Strong Style thì sức mạnh cũng chỉ được tăng lên thành 85 cùng 100% độ chính xác, thì Sai-Shield Bash có vẻ không quá ấn tượng, vẫn chưa đủ để vượt qua được Psychic Fang. Nhưng nhờ có thêm hiệu ứng phụ là tăng một bậc cho các chỉ số phòng thủ sau mỗi lần sử dụng, và nếu Wardeer có thêm cả Ability Intimidate nữa, thì sự kết hợp này sẽ giúp Wardeer trở thành một tanker vật lý khá chất lượng. Nhìn chung là sức mạnh của Sai-Shield Bash chưa giúp cho hệ thống chiêu thức tấn công vật lý của hệ siêu linh có một bước tiến quá lớn, nhưng ít nhất là chiêu thức này hữu ích cho Wardeer. Vì vậy, khả năng cao là khi được đưa lên core game thì Sai-Shield Bash sẽ không có quá nhiều thay đổi, có khi còn nerf xuống thành chỉ tăng chỉ số defense thay vì tăng cả hai chỉ số phòng thủ. Chiêu thức mới thứ hai của hệ siêu linh là Esper Wing, chiêu thức độc quyền của Hisuian Braviary. Khác với Braviary của Unova, Braviary vùng Hisui lại mạnh về Special Attack, nên Esper Wing là một chiêu thức tấn công đặc biệt với sức mạnh căn bản 75 và 90% độ chính xác. Cánh hào quang còn được tăng tỷ lệ ra đòn chí mạng, và đặc biệt là sẽ tăng tốc độ hành động cho Pokemon sau mỗi lần khai triển. Nếu hiệu ứng này được giữ nguyên sau khi lên core game, thì sẽ là tăng một bậc tốc độ sau mỗi lần sử dụng. Đây là một điều khá cần thiết cho Hisuian Braviary vì Pokemon này có tốc độ khá lưng chừng. Tuy nhiên, Pokemon này hiện được cho là sẽ có hai ability đáng chú ý là Defiant và Sheer Force. Trong đó thì Defiant sẽ khiến cho Hisuian Braviary khá khó xây dựng, nên có thể Sheer Force sẽ được ưu ái lựa chọn hơn. Nhưng Sheer Force sẽ làm mất đi các hiệu ứng phụ của Esper Wing để tăng sức mạnh, nên Air Slash có vẻ đáng sử dụng hơn vì có độ chính xác cao hơn một chút. Nếu sau này Esper Wing được tăng sức mạnh hay tăng độ chính xác lên 100% thì sẽ uy tín hơn. Một chiêu thức mới nữa của hệ siêu linh là Lunar Blessing, và lại tiếp tục là một chiêu thức độc quyền. Lần này là của Pokemon huyền thoại Cresselia. Lunar Blessing là một Stardust move với khả năng hồi phục 50% HP tổng, lẫn chữa trị khỏi các trạng thái xấu cho Pokemon sử dụng. Đồng thời, khả năng né đòn của Pokemon cũng được tăng lên, giúp cho một tanker có tí như Cresselia lại càng trở nên trâu bò hơn. Khai triển được nguyệt ước càng nhiều thì tỷ lệ đối thủ chạm vào được người Cresselia càng thấp. Nói chung là Lunar Blessing nó cứ OP thế nào ấy. Đúng là hàng độc quyền của huyền thoại, nên chất lượng cũng nằm ở cái tầm Legendary. Lunar Blessing cứ như thế này mà bê lên game chính thì ad NTB chỉ có mà khóc thét. Thông tin chi tiết thì khi nào NTB livestream các bạn có thể hỏi trực tiếp nhé. Vẫn là hệ siêu linh với một chiêu thức độc quyền mới, nhưng lần này là độc quyền của tận 3 Pokemon là bộ 3 ao hồ huyền thoại UC, Mesprit và Azel. Mystical Power là một chiêu thức tấn công đặc biệt với sức mạnh căn bản 70 cùng 90% độ chính xác, cộng thêm hiệu ứng phụ sẽ tăng một bậc cho các chỉ số tấn công hoặc các chỉ số phòng thủ. Chỉ số nào cao hơn thì sẽ được tăng vào chỉ số đó. Bộ 3 ao hồ có 3 bộ chỉ số được phân bố khác nhau. UC chuyên về phòng thủ nên sẽ được tăng vào các chỉ số thủ. Azel mạnh về tấn công nên sẽ được tăng vào các chỉ số tấn công. Chỉ riêng Mesprit vì có cả 4 chỉ số công thủ bằng nhau
nên tùy vào vai trò mà trainer muốn vị thần của hồ Verity đảm nhiệm, Mesprit sẽ có tính cách tăng giảm chỉ số phù hợp, qua đó phát huy được Mystical Power. Về sức mạnh thì có thể chắc chắn là Mystical Power không thể so sánh được với chiêu thức thông dụng Psychic. Nhưng nếu hiệu ứng phụ của chiêu thức này vẫn được giữ nguyên khi mang lên core game, thì sẽ giúp cho bộ ba ao hồ có được một vai trò rõ ràng hơn trong đội hình. Thậm chí là có thể nâng tầm những Pokemon huyền thoại này và giúp chúng xuất hiện nhiều hơn trong các trận đấu. Và chiêu thức mới cuối cùng của hệ siêu linh là Take Hurt. Đây là chiêu thức hiệu ứng độc quyền của gia đình nhà Pokemon huyền ảo Manaphy. Hiện tại, sau khi sử dụng Take Hurt, Pokemon sẽ được chữa lành khỏi các trạng thái xấu và ngay lập tức được tăng một bậc vào tất cả chỉ số tấn công và phòng thủ. Manaphy sở hữu bộ chỉ số đúng chuẩn meta của một Pokemon huyền ảo, cùng hai chiêu thức setup tốt là Tail Claw và Calm Mind, nên Take Hurt chắc chỉ có thể hữu ích nếu như trainer muốn biến Manaphy thành một tanker, cũng như là một chút gì đó trở nên toàn diện hơn trong vai trò setup giùm khi được kết hợp với chiêu thức cũng đã từng là hàng độc quyền, Hurt Swap. Nhìn chung thì Take Hurt đúng là bá đạo thật đấy, nhưng đến lúc này thì dường như việc các chiêu thức mới trong Pokemon Legends Arceus giúp tăng chỉ số như này là khá nhiều rồi. Ví dụ như ở phần 1, chúng ta đã biết đến Victory Dance còn có thể buff sức mạnh đáng sợ hơn. Đã vậy, Take Hurt còn thuộc về một cái tên vốn đã có kha khá các chiêu thức setup tốt như Manaphy, khiến cho mình không quá ấn tượng với chiêu thức này. Không may mắn như hệ siêu linh, hệ đá chỉ được bổ sung thêm duy nhất một chiêu thức mới và cũng là chiêu thức độc quyền. Stone X, chiêu thức tấn công độc quyền của Pokemon mới Cleaver với sức mạnh căn bản 65 và 90% độ chính xác, cùng hiệu ứng phụ sẽ khiến mục tiêu bị trap và bị gây sát thương sau mỗi lượt. Hiệu ứng phụ này có thể nói là hơi giống với của Thunder Cage và Fire Spin. Với một Pokemon có chỉ số Attack lên đến 135 điểm nhưng lại có tốc độ, khả năng phòng thủ và song hệ không được tốt, thì Cleaver cần một chiêu thức có sức mạnh đủ lớn để luôn one hit KO đối thủ. Vì vậy, sức mạnh 65 tức thì của Stone X có phần hơi chê một chút. Có khả năng là Cleaver sẽ được sở hữu Ability Sheer Force, qua đó tăng được sức mạnh cho chiêu thức độc quyền của mình. Nhưng câu hỏi đặt ra là Sheer Force có ảnh hưởng lên Stone X không? Các bạn nghĩ sao? Mà chê thì chê vậy thôi, chứ sự thật là dù mang hệ đá trong người, nhưng Stone X hiện đang là chiêu thức tấn công cùng hệ duy nhất mà Cleaver đang có. Nên nếu bể chiêu thức không được update khi lên core game, thì dù không muốn, Cleaver vẫn sẽ phải dùng Stone X. Trong trường hợp được bổ sung thêm Rock Slide, thì mình nghĩ Cleaver vẫn nên dùng Rock Slide hơn là Stone X. Theo chân hệ đá, hệ băng cũng chỉ bổ sung thêm duy nhất một chiêu thức tấn công độc quyền là Mountain Gale của Hisuian Avalok. Với sức mạnh 100 mà còn là chiêu thức tấn công vật lý, dù chỉ có độ chính xác 85%, nhưng đây vẫn là một sự bổ sung rất chất lượng cho gia đình Pokemon có chỉ số Attack ngoài 110 này rồi. Trước đây thì chỉ với những Icicle Spear, Avalanche hay Ice Fang thì những pha phản công của Tanker Avalok chưa được tối ưu cho lắm. Thêm nữa, cứ mỗi lần sử dụng Mountain Gale sau này thì khả năng cao là Pokemon sẽ bị giảm một bậc chỉ số tốc độ. Với tốc độ vốn đã thuộc dạng đáy xã hội thì điều này không ảnh hưởng đến gia đình Avalok cho lắm. Thậm chí, nếu được thi đấu trong Trick Room thì đây càng là điều khiến Avalok trở nên nhanh hơn. Mountain Gale là một sự bổ sung tốt cho gia đình nhà Avalok. Chỉ hy vọng là Hisuian Avalok sẽ thật sự chia sẻ chiêu thức này với con cháu đời sau của mình, cũng như là nếu độ chính xác được tăng lên một chút thì gia đình Avalok lại càng cảm ơn. Hệ bọ là hệ con ghẻ của Pokemon. Điều này càng được củng cố hơn khi trong Pokemon Legends Arceus đã không có bất kỳ một chiêu thức mới nào được bổ sung vào hệ thống chiêu thức của hệ này. Vì vậy, chúng ta lướt qua hệ bọ luôn nhé. Chắc để không bị nói là phân biệt đối xử, nên nhà sản xuất đã quyết định làm điều tương tự với hệ được cho là mạnh nhất của Pokemon. Cụ thể, trong POA, hệ rồng cũng không có thêm chiêu thức mới nào cả. Vậy nên, hệ bọ cũng đừng buồn quá nhé. Sang đến hệ ma, hệ này được bổ sung thêm hai move mới là Bitter Mollusk và Infernal Parade. Với Bitter Mollusk, đây là chiêu thức tấn công đặc biệt độc quyền của gia đình nhà Hisuian Zoroark với sức mạnh 60 và có 100% độ chính xác. Chiêu thức này có 30% khiến mục tiêu bị Frostbite,
có thể được đổi thành Freeze khi lên core game và sẽ tăng gấp đôi sức mạnh nếu mục tiêu đang bị các trạng thái xấu. Dù biết là Bitter Mollusk đang sở hữu những hiệu ứng phụ khá tốt nên sức mạnh chỉ là 60 để cân bằng lại, nhưng Hisuian Zoroark cũng chẳng phải là một Pokemon quá trâu bò, nên mình hy vọng khi được xuất hiện trong dòng game chính, Bitter Mollusk sẽ được tăng sức mạnh lên một chút để phát huy được ngay chỉ số Special Attack 125 của Zoroark vùng Hisui, một Pokemon được xếp vào nhóm cực kỳ tiềm năng trong VGC sau này. Infernal Parade là chiêu thức độc quyền của Hisuian Typhlosion. Còn thông số và hiệu ứng của chiêu thức này, các bạn chỉ cần copy từ Bitter Mollusk, paste sang đây, đổi trạng thái Frostbite thành Burn là xong. Nếu so sánh, thì bỏng vẫn là một trạng thái hữu dụng hơn rất nhiều ở meta hiện nay, nên Infernal Parade sẽ được đánh giá cao hơn Bitter Mollusk. Nhưng Hisuian Typhlosion cũng giống với Hisuian Zoroark là tốt nhất, nên có ngay lập tức một đầu ra sát thương thật lớn để tránh rủi ro về sau. Nên hiện tại thì Shadow Ball vẫn là chiêu thức mình nghĩ Uchiha Typhlosion nên sử dụng hơn. Pokemon khởi đầu cuối cùng chưa được nhắc đến là Hisuian Samurott. Và tất nhiên, Pokemon này cũng có một chiêu thức độc quyền, đồng thời cũng là chiêu thức mới duy nhất của hệ bóng tối, đó là Sealess Edge, một chiêu thức tấn công vật lý với sức mạnh căn bản 65 cùng độ chính xác 90%. Hiệu ứng phụ của Sealess Edge là trap mục tiêu và gây thêm sát thương sau mỗi lượt. Nhìn chung là giống hoàn toàn với Stone X của Clever, chỉ khác mỗi cái hệ. Và cũng vì giống với rìu đá nên mình cũng không đánh giá cao Sealess Edge. Hisuian Samurott có thể lãnh hội được Night Slash với sức mạnh tức thì nhỉnh hơn đôi chút và độ chính xác 100%. Vì vậy mà theo mình, Pokemon này nên sử dụng Night Slash hơn là Sealess Edge. Chưa kể là sau này, với hệ thống chiêu thức tấn công vật lý tốt của hệ bóng tối, thì khả năng cao Samurott còn có thể học được nhiều chiêu thức tốt hơn nữa, nên Sealess Edge chắc chỉ có ra chuồng gà. Có thể thấy, các chiêu thức có hiệu ứng gây extra sát thương sau từng lượt như Sealess Edge, Stone X hay thậm chí là Thunder Cage của Regieleki có phần chưa được thông dụng lắm ở thời điểm hiện tại. Thông qua POA, hệ thép chỉ được bổ sung nhẹ nhàng một chiêu thức hiệu ứng mới là Shelter, một con hàng độc quyền của Pokemon Á thần Goodra vùng Hisui. Tăng một bậc chỉ số thủ vật lý cùng khả năng né đòn là những gì mà Shelter mang lại cho Pokemon sử dụng, những hiệu ứng không hề tệ. Dù vậy, có hai điều khiến cho Shelter hơi bị không khớp với Hisuian Goodra cho lắm. Một là Á thần này chuyên về thủ đặc biệt. Nếu chiêu thức có thể giúp Hisuian Goodra phát huy điểm mạnh này hơn nữa thì chắc sẽ tốt hơn. Hai là nếu trainer muốn Pokemon của mình trở thành một tanker toàn diện thì bản thân Hisuian Goodra có thể sử dụng được Acid Armor giúp tăng liền 2 bậc defense. Goodra vùng Kalos thì có thể học được Curse để tăng cả công lẫn thủ vật lý, nên biết đâu Hisuian Goodra khi lên core game cũng có thể học được. Nên nhìn chung thì Shelter dù là chiêu thức độc quyền nhưng vẫn có rất nhiều sự cạnh tranh trực tiếp. Chắc chỉ khi tỷ lệ né đòn được xác định là cao thì Shelter mới được đánh giá tốt hơn đôi chút. Bộ tứ linh, long, lân, quy phụng của thế giới Pokemon đã được hoàn thiện với sự xuất hiện của Inamoros mang đơn hệ tiên. Và vì là một vị thần mới nên chiêu thức độc quyền cùng hệ của Pokemon huyền thoại này bá đạo hơn hẳn ba người bạn cùng nhóm kia. Springtide Storm, một chiêu thức tấn công đặc biệt với 95 điểm sức mạnh và 80% độ chính xác. Hiệu ứng phụ của cơn bão mùa xuân, đặc biệt là sẽ thay đổi theo hình dạng của Inamoros. Nếu Incarnate Inamoros sử dụng thì Springtide Storm sau khi gây sát thương sẽ có 30% tăng một bậc cho 4 chỉ số tấn công và phòng thủ. Còn nếu được sử dụng bởi Therian Inamoros thì cơn bão mùa xuân sẽ có 30% giảm 4 chỉ số tấn công và phòng thủ của mục tiêu xuống một bậc, đường nào cũng bao lời. Đam to, hiệu ứng phụ thì vượt trội, tỷ lệ xảy ra 30% cũng không phải là thấp, nên chỉ có 80% độ chính xác cũng là dễ hiểu. Springtide Storm cứ giữ nguyên như thế này rồi xuất hiện trên core game chắc là đủ để tạo nên một sự khuynh đảo nhất định. Dù vậy, Moonblast hoàn toàn có thể trở thành đối trọng của Springtide Storm. Bên cạnh đó, còn có Dazzling Gleam, dù yếu hơn nhưng có 100% độ chính xác và đánh trúng cả hai mục tiêu trong đánh đôi, nên với những người chơi đề cao sự an toàn thì hai chiêu thức quốc dân này của hệ tiên vẫn có thể sẽ được chọn thay vì Springtide Storm. Còn nếu liều ăn nhiều thì cơn bão mùa xuân cũng rất đáng để trainer đánh cược.
Và đó là 12 chiêu thức mới còn lại được giới thiệu trong bản game Pokemon Legends Arceus. Các bạn có cảm nhận và suy nghĩ như thế nào về 12 chiêu thức mới mà mình vừa đề cập, cũng như là tổng 24 chiêu thức mới của PoA? Các bạn đồng ý hay có ý kiến đóng góp cho bọn mình? Hãy cho bọn mình biết ở phần bình luận bên dưới nhé! Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video hay và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone!